Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Megicula, Lolopechika và Vanica đang là ba cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong những chương gần đây. Ba người họ, một thì đã qua mặt được Lucifer, ác ma tối cao của Minh Phủ để đến được nhân giới. Một thì đang đối diện với nguy cơ giết chết tất cả đồng đội anh em bạn bè của mình. Và một thì có thể sẽ là điểm mấu chốt để kết thúc trận chiến ác liệt ở Space lần này. Khác hoàn toàn với những phản diện trước đó, Megicula đang chứng tỏ mình là kẻ thù nguy hiểm và bậc nhất từ trước đến nay. Và ngày hôm nay để hiểu sâu thêm về sức mạnh của Megicula, về nguyền ma pháp, anh em hãy cùng Anime Wiki phân tích đánh giá về chương 298 manga Black Clover nhé. Ngoài ra nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Khác với không khí căng thẳng của Noel ở cuối chương trước, đầu chương 298 là đôi lời tâm sự của Megicula dành cho những nạn nhân của mình. Theo đó, giống như những gì tôi đã nhắc đến trong video 297, Maggie có hai cách để đến được thế giới con người. Một là thông qua Killer Force, cách này phải đứng đợi từ chiều và nó còn phụ thuộc vào khả năng cầm cự của Hắc Tam. Cách thứ hai là sử dụng nguyên chú ma pháp, thu thập 3 linh hồn của 3 pháp sư đồng giới mạnh mẽ. Với nó, Maggie phải đứng đợi còn sớm hơn cả từ chiều. Nhưng ưu điểm là bà ta sẽ hoàn toàn chủ động thực hiện mọi thứ. Ngoài ra thì đây cũng là một phương pháp rất bí ẩn khi ngay cả Lucifer cũng không biết được. Thế nên rất có thể Megicula đã lựa chọn nó cho một âm mưu nào đó của riêng mình. Để thực hiện kế hoạch này, 16 năm trước bà ta đã nguyền rủa Acer và đã kiểm soát được 50% cơ thể Vanica sau khi Acer chết. Chúng ta cũng biết được ở trận chiến với Noel trước đó, Vanica đã thua thê thảm và đứng trên bờ vực cái chết. Trong tình trạng ám chủ suy yếu, Maggie đã có thể thoát ra ngoài. Đây là một trạng thái chưa hoàn thiện, đồng nghĩa là sức mạnh của ác ma này vẫn chưa đạt tới mức tối đa. Dante từng nói rằng ba ác ma Hắc Tam đang khế ước đều là những ác ma cao cấp của Minh Phủ, và ở các tầng sau của Killer Force, sức mạnh của ác ma sẽ tăng dần. Điều đó có nghĩa là Maggie mạnh hơn nhiều so với Nama và Lilith, cho dù là phiên bản hợp thể của bọn chúng. Có thể thấy dù trong trạng thái chưa hoàn thiện, nhưng chỉ cần sự xuất hiện của mình, Maggie đủ khiến cho những cánh hoa hồng kháng nguyên chú của Charlotte bay màu ngay lập tức. Ở khung ảnh tiếp theo của chương truyện, đúng như chúng ta nhận định, Maggie sẽ hoàn toàn thức tỉnh khi cả Vanica và Lolopechika chết. Thời gian Vanica còn sống không nhiều nữa, có thể thấy chỉ một bên chân của cô ta là chưa bị hắc khí bao phủ, đó chính là phần con người cuối cùng còn sót lại. Còn tình trạng của Lolopechika thì không khá khẩm hơn mấy, cô đã bị biến thành một ác ma, sống hay chết đều do Megicula định đoạt. Không giống với cặp đôi Nama và Lilith chỉ có con người như cỏ rác, Maggie rất đặc biệt. Và có thể nói bà ta là ác ma khác biệt nhất trong tất cả ác ma phản diện từ trước đến nay. Khi buộc phải chiếm đoạt cơ thể Vanica, Maggie đã nói rằng bà ta mong Vanica có thể thông cảm cho mình, vì đây là hoàn cảnh hoàn toàn bắt buộc. 17 năm chơi ở bên cạnh Vanica đã giúp ác ma này nhận ra tiềm năng to lớn của con người, để rồi sau đó trong trận chiến ở Hearth đã thừa nhận rằng con người rất thú vị, và chính điều đó khiến Megicula muốn chơi đùa nhiều thêm với họ. Nói về bản chất của nguyền ma pháp, cách tạo hình của nó có phần giống với rune của Hearth. Và nếu phân tích kỹ hơn một chút, chúng ta sẽ nhận ra những khả năng cơ bản của ma pháp này. Nếu rune cho phép pháp sư cường hóa hoặc biến đổi ma pháp theo kiểu ra lệnh khuếch đại, đổi hướng, tăng tốc, thậm chí trong trường hợp rune biến tấu có thể can thiệp cả linh hồn như của Magna, thì nguyền ma pháp gần như là một bản nâng cấp của rune. Cái chết của Acer, là nguyền bòn rút sinh mệnh của Lolopechika, hay khiến các tông đồ hắc ám trở nên bất tử, hoặc chi phối đám kim cương bát tướng trong vô thức. Tất cả những điều đó đã cho chúng ta thấy nguyền ma pháp có thể can thiệp sâu vào linh hồn của mục tiêu. Trong trận đại chiến với tộc Elf, Patri khi bị ảnh hưởng bởi mana tiêu cực đã biến đổi thành Dark Elf với ám quang ma pháp. Nó giống với Lolopechika hiện giờ. Điều đó chứng tỏ rằng Maggie không chỉ can thiệp vào linh hồn mà còn chi phối được cả mana của mục tiêu để thông qua đó biến đổi họ. Vậy chẳng phải là một kẻ có thể chi phối linh hồn và mana của người khác thì quá bá đạo sao? Tuy vậy anh em có thể nhận thấy Megicula không thường xuyên nguyền rủa người khác. Thực tế thì có rất nhiều cơ hội để ác ma này tiêu diệt Noel bằng lời nguyền nhưng vẫn không làm. Điều đó có nghĩa là rất có thể Maggie cũng có giới hạn nhất định hoặc phải trả giá gì đó khi đưa ra một lời nguyền. Ngoài ra không tính những tên tông đồ tự nguyện hiến thân vì Vanica, dựa vào đám kim cương bát tướng và Lolopechika, chúng ta có thể thấy Megicula chỉ có thể dùng nguyền ma pháp để khống chế những mục tiêu đã mất đi ý thức hoặc không còn khả năng kháng cự. Đối với Lolopechika, cô đã bị giam giữ suốt 3 ngày, cộng thêm chi chít những nguyên chú trên người, sau đó mới biến thành ác ma. Chính điều đó cũng nói lên bản chất thứ hai của nguyền ma pháp, đó là thời gian.
Có thể thấy ma pháp này không thể giết chết đối thủ ngay lập tức mà cần có thời gian để kích hoạt và bào mòn linh hồn họ. Nó tồn tại như một án tử treo trên đầu, không thể hóa giải cho dù là triệt ma pháp. Bên cạnh đó, trong trận chiến ở Hearth và ngày trước đó, nguyên ma pháp còn làm suy yếu cả phong ấn, một ma pháp bậc Arcane của Nero. Điều đó cũng có nghĩa là Megicula rất có thể sẽ làm suy yếu bất kỳ ma pháp nào trên thế gian. Khác với cặp đôi Nama và Lilith, ác ma Loli này sẽ khó đối phó hơn rất nhiều. Vâng, có lẽ Asta phải cần đến 2-3 nhát chém gì đó. Quay trở lại chương truyện, Lolopechika trong hình dạng ác ma Mlem bắt đầu thể hiện sức mạnh. Với luồng hắc khí được tuôn trào từ hai con Slime trước ngực, nữ hoàng Hearth tung ra một ma pháp cực kỳ đen tối và khủng khiếp, Hydra từ vực thẳm bóng tối. Mục tiêu mà nó hướng đến chính là Gacha. Với tình cảnh hiện giờ, nếu tiêu diệt được Megicula thì Lolopechika cũng sẽ được cứu. Biết được điều đó nên Noel đã bắt đầu trận chiến. Cô sử dụng thủy long hống phiên bản thánh vực tinh linh đồng hóa và phóng thẳng nó về phía Megicula. Nhưng con rồng nước cũng bị suy yếu và tan biến. Ngay lúc này đây, tấn công được Maggie gần như là điều không thể. Neo chỉ còn chưa đến 1 phút để duy trì đồng hóa. Cái này thì chỉ có toang thôi em ạ. Ngay lúc đó, những bông hoa hồng héo khô trước kia bỗng trở nên xanh tươi. Vậy là sau 2 chapter bị treo lơ lửng trên cọc máu thì Charlotte đã chính thức quay trở lại. Không thể đứng im chịu trận, Ryu cũng bắt đầu màn nhảy múa bằng những nét vẽ của mình, tái hiện lại trận chiến giữa thiên thần và ác quỷ. Anh tạo ra vô số các chiến binh Valhalla và bắt đầu lao vào tấn công Megicula. Nhưng tất cả đều nhanh chóng tan biến trước những cú chọc bằng máu của ác ma này. Ryu và Charlotte bị đâm thủng người, không biết sống chết ra sao. Chiến trường trở thành một bãi hoang tan. Lúc này đây, người khỏe mạnh nhất chính là Gacha. Nhìn thẳng vào Lolopechika, Gacha toàn lực sử dụng chân lôi ma pháp lao vào tấn công. Trên thực tế thì những đòn tấn công của Gacha chỉ mang tính ứng phó thế thôi, chứ anh không thể nào xuống tay với Lolopechika. Một phần vì cô là crush của anh, phần còn lại là nếu Lolo chết đi, Maggie sẽ chỉ thức tỉnh nhanh hơn mà thôi. Thực sự là một nước đi quá nham hiểm của Megicula phải không nào? Đánh không được mà giết cũng không xong. Khi đối diện với Lolopechika, Gacha nhớ về quá khứ, về một cô bé sở hữu nguồn ma lực to lớn nhưng không thể học được ma pháp tấn công. Từ đó anh quyết định phải trở nên cực kỳ mạnh mẽ để bảo vệ cho người đó. Để rồi khi tiêu diệt hết đám Hydra từ ám thủy ma pháp, Gacha mặt đối mặt với crush của mình. Nhưng tiếc là anh đã không thể xuống tay với cô mà ngược lại bị chính Lolo xiên tay qua người. Khung cảnh trận chiến chuyển về phía Noel. Lúc này trạng thái đồng hóa tinh linh của cô đã biến mất. Đối diện với khoảng cách về sức mạnh quá lớn, Megicula lạnh lùng nói rằng các người đã thua rồi. Và chương 298 cũng chính thức kết thúc ở đây. Lại là một chương truyện rất ngắn của Tabata, và thực sự để bới móc được nó sao cho trọn vẹn nhất cũng rất khó. Tuy vậy chúng ta cũng đã hiểu thêm về tình hình hiện tại của câu chuyện. Giống như Nama và Lilith trước đó, Tabata đang xây dựng nhân vật phản diện cực kỳ xuất sắc, mạnh mẽ, tàn độc, lạnh lùng và nham hiểm. Thế nhưng hãy nhớ về khoảnh khắc Nama gục ngã sau một cú chém của Asta. Mọi chuyện sẽ kết thúc theo cách chúng ta không bao giờ ngờ tới. Lúc này Asta cùng nhóm Nuts và Luke vẫn đang trên đường đến chỗ Noel. Não cơ vẫn chưa hồi phục đồng hóa, nhưng chỉ cần Asta xuất hiện, rất nhiều vấn đề sẽ được giải quyết. Đầu tiên là tình hình của Lolopechika. Trong trận đại chiến với tộc Elf, Asta đã sử dụng thanh triệt quỷ kiếm thứ 3 của mình để du hành vào nội tâm Patry và thông não anh ta. Thế nên rất có thể kịch bản tương tự sẽ lặp lại với Lolopechika. Ở thời điểm hiện tại của Black Clover từ sau cái chết của Hamon và Siren, ai cũng thấp thỏm lo lắng rằng nhân vật họ yêu thích sẽ bỏ mạng bất cứ lúc nào. Chứng kiến pha làm bánh donut gacha của Lolopechika, anh em sẽ phần nào liên tưởng đến cú đâm chí tử của Dante và Goucher ở biên giới Kim Cương Quốc vài ngày trước. Khi đó Gray đã xoay chuyển tình thế. Đến Spy lần này, các thành viên hang bộc ngưu đều mang trong mình khao khát muốn cứu giúp đồng đội và nhân loại. Thế nên rất có thể một lần nữa Gray sẽ thể hiện sức mạnh tái tạo cấp độ tế bào để cứu Gacha, Ryu và Charlotte. Hơn nữa họ vẫn còn Mimosa, một pháp sư chữa trị. Thế nên tớ nghĩ rằng Gacha sẽ không thể chết được. Ngoài ra cái tên được chờ đợi nhất kể từ khi Megicula xuất hiện, Gordon. Gia đình anh chàng này có khế ước với Megicula. Đây cũng là thời điểm cực kỳ thích hợp để Gordon tái xuất và khẳng định vai trò cùng sức mạnh của mình sau time skip. Hãy cùng chờ đợi những diễn biến tiếp theo của Black Clover nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.